Mực tuột. Sao không? Mực tuột hả? Tôm kia luộc rồi hả? Ít luôn rồi. Còn ghẹ. Không gọi đồ cho Nam nha, người ta tới đây rồi. Vậy là nhịn đói luôn hả? Đợi bữa tiệc này ăn luôn hả anh thôi? Đợi giờ ăn luôn hả? Trời ơi, rồi biết ai ăn lại anh? Tới cầm cái cây của em lên chị. Cái cây để đầu để nhắm ra nhìn thấy chữ nói là Không gọi được cho Nam, trình không mất mát, nghĩ sao vậy? Ra đây cái đám rồi nè. không tin tưởng anh là mấy đứa mà không tin tưởng anh là mấy đứa coi như thất bại. Bỏ ra một bên phải không? Bỏ luôn á. Ủa nhưng mà cháy nữa. Hên thôi, hên thôi. Thất bại hoàn toàn. Cái lời anh giải vô đầu á cái. Thôi kêu cái nghe lời thôi. Ủa nãy tao có quay cái đoạn đường đất đỏ mà đâu có quay ta. Quay mà bên quên bấm nút hay sao? Hay quá. Đó là muốn ăn ghẹ chỉ cần kiếm đồ mít nó đạt. Đạt bao xô hả? Hơi bị chất lượng á, tôm này hơi bị chất lượng, con nào cũng nấy rồi hỏi đi. Rồi giờ muốn kê lên không? Lúc nào anh thôi cũng là diễn viên chính. Cười lên cái nào đó. Lên tivi phải cười lên. Ủa đội nhà trai nhà gái kia sao giờ chưa tới nữa ta? Nghe nói gì vậy? Không phải. Rồi mình nướng hết rồi mình phải ăn nha, chứ chưa ăn thì nướng là ăn không kịp đâu. Đâu, nướng không kịp. Một bên đó, một bên. Rồi
Bữa nay anh Thôi có ăn chay không ta? Không. Nấm tươi luôn, không bóp luôn à. Sao mình không đợi anh Thôi ăn chay, mình đi nướng gà. Ủa sao bên kia đâu nó tới cổng mà chưa đâu nữa. Chụp hình làm sao mà con gà nó bự hơn anh Thôi mới gọi là khổng lồ. Chụp cho coi. Bây giờ có cần kéo xích sẵn không? Kéo xích bên này không? Mình kéo mấy cục xốp bên ngồi làm ghế ngồi. Rồi, động tác chuẩn bị tương đối ổn. Đây là động tác chuẩn bị cái bàn tiệc. Nói là cái đứa mà hay ra cái chỗ này mà không biết đường vô làm sao. Lấy đùi ơi. Hiện tại đang set up bàn VIP. Anh mày ngồi lên đũa luôn cái mày đam. Bàn VIP 10 người. Ngồi ai ăn là nghiến răng luôn á. Ngồi đâu ngồi chị chỉ đạp lên thôi mà. Còn bột ghẹ làm sao nữa kìa chị? Để lên bàn đi. Sắp rau luôn đi. Không anh không. Set up bàn VIP 10 người ăn. Một này 130 kg. Trung Đạt sẽ giới thiệu lại hướng dẫn mọi người đi mua hải sản Nam đảo và đầu mối là má em. Mình mua ăn vậy là có đúng không? Hải sản sao giới thiệu ở Đạt? Đây là con một cục nha các bạn. Ghi nhiêu? Đây bán 120. Còn tôm. Tôm này ký 250 nha các bạn. Đâu tôm bị lớn đâu. Tôm lớn này ký 250. Rẻ chứ hả? Cấp sú. Mấy bạn ăn trong quán là một dĩa là cả trăm mấy ngàn rồi, mà còn một dĩa đó có 4-5 con chứ nhiều. Không có mực ống hả Đạt? Hay á. Mực ống mùa này Được á, được á. mực ống mùa này chỉ 300 mấy một cái này. Hả? Sẽ đập thôi. Chị xăm. Ghẹ đã luộc, tôm tích đã luộc. Công đoạn chỉ có mất 10 giây thôi. Phải trèo Tại vì có người luộc sẵn rồi. nó mới để đông được. Không là nó khét thiệt. Cái này để hâm nè. Hâm lấy gì hâm anh? Tí bỏ lên này nè. Sao đâu, ăn cái chết rồi rồi. Chết á. Chỉ chải thôi gì đâu. Kìa, Nhưng mà hải sản không được hâm nha. Hâm bị Tôi chảy. được, tôi được. Ông này nó trẻ. Em nghĩ là nó đã đông rồi đó. Hải sản không được hâm. Chị ơi, đó là con gì? Chị giống như con gít vậy chị. Nó đang rã mà, nó đang rã mà. Con tít hả? Nó Phú Quốc ở Hải Phòng mà nó kêu bằng Chào cái gì ấy? TP. Mề mề hay là bề bề? Con bề bề hay là con mề mề? Chị Đắm, con mề mề hay là con bề bề? Ôi, thấy giống như là cái mã à. Không phải anh chỉ ngồi làm cảnh thôi chứ người ta ướp rồi xong ảnh mới đó. Ngồi ngang lại anh Thôi, ngồi ngang lại thấy mát hơn á. Nước đồ đâu cho anh uống mía nữa đó. Uống nước mía nha.
Thế của hàng đó. Uống được không? Em có Dòng cát mà do ấy nha, cát mà do tâm tích á. có người yêu chưa? Có không muốn có rồi đúng. Từ tí nữa Từ đi. nữa ăn nặng. Em có cái kéo trong cặp á, cái lọt hồi cái cắt đó trái chanh. Chờ phút nó về cho để nó nói á. Có cái ghế rồi chiếc trấu luôn nè. Nãy Khó lắm. Em quay lại em tính luôn. Nhiều nó vô. Tắm anh Ngọc ơi. Vậy, tắm miệng. Anh làm gì vậy? Đốt rác hả? Cái con này. Lấy cái đũa dài á, dài làm đó. Để biết cái dài đâu. Đúng, chính xác. Đi em đi nhép rồi. Đi lấy đi. Hai đứa này nhảy vô đây rồi. Hai đứa nó hư thiệt luôn á. Bữa tụi em cắm trại ở đây nè, cắm trại qua đêm luôn. Nằm ở ngoài biển luôn, nằm ngủ tới sáng luôn. Em có cái loa, mang cái loa nghe nhạc kìa, mở nhạc kìa. Em ơi, nghe đây, trời ơi. Định lấy cái loa cho trời trời. Hiền dễ sợ. Cái mùa này có để cặp không? Nó cặp rồi. Cái loa của em là luôn có mặt trong mọi hoàn cảnh. Đi lên sức một. Đi lên sức một, lúc lên cái cặp. Đi hỗ trợ á. Lên với sức bọt coi chừng này chờ rớt hả? Đi luôn. Đi bọt mang cái cặp. Mẹ để vú Bẻ nó. không? Ai tắm bẻ Nó bè nợ. Nó của em mà, em có em bán đâu. Nó tập không, tắm bẻ không đâu. Em nhặt được không nha? Hơi nắng thôi. Được. Hay quá Đạt ơi. Hả? Hay quá. Đúng bài anh thôi à. nó mở cái bài độ ta không độ tàn. Đi đâu cũng nghe hết. Bài này đang hot mà. Đặt cái này kỳ mấy triệu đặt. 1.2 triệu. Làm giấy thật chính chưa? Sắp chín rồi hả? Lấy kéo cắt ra. Em có mang kéo đâu rồi cắt đầu với lại. Kéo không? Có. Đạt giống như là đúng Bởi vì cái giò xào biết sao? Gia đình đăng mà đầu sẽ chính phủ không biết do VNT đăng đầu bao nó xào đó. Thằng kia tăng hay đạp chân cho kia tăng bộ mà nó mới tỷ số về. Tăng cũng vậy nói là có được thôi quan trọng coi giống nữa không có gì nên thân á. thằng tranh của ai là người chở thôi tới đây em lên này nhúng nhúng á nó gãy liền à. Nói về người quan trọng nhất là thằng Đạt. Quan trọng hơn thôi. Lát nữa mình có nên cắt mực ra không? Cắt ra đi. Cắt ra một cái nhai con. Nhai là chẳng mắt luôn. Bây giờ nướng được 3 con cho thôi. Nướng cho kết quả cho nó có tầm nếu ăn thì nó ăn cái đầu ăn cái đó. Ta phải quên cái không thấy cuốn đúng không? Để em chỉ dỗ người em tắt nha không con. Ở vậy tắm ta. Để đi, nào muốn tắm đi. Đúng không? Em tắm rồi hồi ăn sao được? Tắm liên quan gì ăn sao được?
rồi. Đúng không? Được không? Cái giờ thôi xong đi tắm có. Dạ này. Đây. Nhà chơi luôn hả? Chơi luôn. Lục cha đúng không? Tắm về lục cha. Tắm đi, thì nào đi ăn xong. Sao không để đeo luôn đi? Đá ở đây nè nha. Vũng Bầu. Cách cái bãi này không xa đâu. Chụp anh kiểu ơi. Kiểu anh làm luôn. Cho bạn kiểu ra. Phát. Phát. Chụp em kiểu anh. Một sự cố bất ngờ là trời đang mưa. Mưa lớn kìa. Chất lượng ha. Mưa luôn rồi. Rồi. Kia con gà kìa. Bất chấp trời mưa để bảo vệ mồi ăn. Trời trời. Khổ trời. Cố gắng đi qua trong bão rồi. Ăn uống thật là khó khăn. Ba lô điện thoại của em. Dù trời mưa mà các anh cũng bảo vệ cái con gà. Một chút nữa là hết rồi. Đó, đặt rồi đó. Cố gắng đi. Lo em đang nằm đâu vậy? Bỏ chậm nè. Rồi quá rồi. Chị tay gì mới vậy bóc? Chưa kém xích kìa. Cho trên anh đi anh ơi, hết đá rồi kìa. Hết đá là hết tươi luôn á. Sao lại hơn nó còn thời gian nữa nó chỉ được Hồi nãy anh Hùng nó lột á.
Bỏ vô đó chơi. Rồi anh đi. Rồi. Nó bị lục bỏ rồi. Cái rồi nó Gà dồn tôm. Con gà nó chưa có thác cái vỏ ngoài đó mình chích tôm. Quay cái con tôm luôn. Thì có mấy cái con tôm. Rớt ra. Để yên cái chị ơi đừng có dầm nữa. đó mà nó tôm cái này nó không. Thôi đi đổ đây. Quay em khám bố không á. Cái đầu bỏ lên. Chở lên lên cái xe đi tặng bên ngoài luôn á. Con cái hết lưng là hết đá rồi. Chỉ một giây phát. Nó ngồi đó thì tối ngày rồi. Anh chị làm gì mà vui vậy? Em á. Gà nướng hải sản. Đậu đỏ. Cái nhóm là giá về gà thế bờ thì tôi cái cây với coi. Cái lô một không. Hai bia. Đã không? Bán rồi quay hoài. Quay vô tháng đi. Một phút lèo chanh. You, John Fitzgerald Kennedy, do solemnly swear I, John Fitzgerald Kennedy, do solemnly swear that you will faithfully execute the office of President of the United States that I will faithfully execute the office of President of the United States and will, to the best of your ability, and will, to the best of my ability, preserve, protect, and defend the Constitution of the United States. preserve, protect, and defend the Constitution of the United States. So help you God. So help me God. Vice President Johnson, Mr. Speaker, Mr. Chief Justice, President Eisenhower, Vice President Nixon, President Truman, Reverend clergy, fellow citizens. We observe today not a victory of party, but a celebration of freedom, symbolizing an end as well as a beginning, signifying renewal as well as change. For I have sworn before you and Almighty God the same solemn oath our forebears prescribed nearly a century and 3/4 ago. The world is very different now, for man holds in his mortal hands the power to abolish all forms of human poverty and all forms of human life. And yet the same revolutionary beliefs for which our forebears fought are still at issue around the globe. The belief that the rights of man come not from the generosity of the state, but from the hand of God. We dare not forget today that we are the heirs of that first revolution.
let the word go forth from this time and place to friend and foe alike that the torch has been passed to a new generation of Americans born in this century, tempered by war, disciplined by a hard and bitter peace, proud of our ancient heritage, and unwilling to witness or permit the slow undoing of those human rights to which this nation has always been committed and to which we are committed today at home and around the world. Let every nation know, whether it wishes us well or ill, that we shall pay any price, bear any burden, meet any hardship, support any friend, oppose any foe to assure the survival and the success of liberty. This much we pledge and more. To those old allies whose cultural and spiritual origins we share, we pledge the loyalty of faithful friends. United, there is little we cannot do in a host of cooperative ventures. Divided, there is little we can do, for we dare not meet a powerful challenge at odds and split asunder. To those new states whom we welcome to the ranks of the free, we pledge our word that one form of colonial control shall not have passed away merely to be replaced by a far more iron tyranny. We shall not always expect to find them supporting our view, but we shall always hope to find them strongly supporting their own freedom, and to remember that in the past, those who foolishly sought power by riding the back of the tiger ended up inside. To those people in the huts and villages of half the globe struggling to break the bonds of mass misery, we pledge our best efforts to help them help themselves for whatever period is required, not because the communists may be doing it, not because we seek their votes, but because it is right. If a free society cannot help the many who are poor, it cannot save the few who are rich. To our sister republics south of our border, we offer a special pledge to convert our good words into good deeds, in a new alliance for progress, to assist free men and free governments in casting off the chains of poverty. But this peaceful revolution of hope cannot become the prey of hostile powers. Let all our neighbors know that we shall join with them to oppose aggression or subversion anywhere in the Americas. And let every other power know that this hemisphere intends to remain the master of its own house. To that world assembly of sovereign states, the United Nations, our last best hope, in an age where the instruments of war have far outpaced the instruments of peace, we renew our pledge of support to prevent it from becoming merely a forum for invective, to strengthen its shield of the new and the weak, and to enlarge the area in which its writ may run. Finally, to those nations
who would make themselves our adversary, we offer not a pledge, but a request that both sides begin anew the quest for peace. Before the dark powers of destruction, unleashed by science, engulf all humanity in planned or accidental self-destruction. We dare not tempt them with weakness, for only when our arms are sufficient beyond doubt can we be certain beyond doubt that they will never be employed. But neither can two great and powerful groups of nations take comfort from our present course, both sides overburdened by the cost of modern weapons, both rightly alarmed by the steady spread of the deadly atom, yet both racing to alter that uncertain balance of terror that stays the hand of mankind's final war. So let us begin anew, remembering on both sides that civility is not a sign of weakness, and sincerity is always subject to proof. Let us never negotiate out of fear, but let us never fear to negotiate. Let both sides explore what problems unite us, instead of belaboring those problems which divide us. Let both sides, for the first time, formulate serious and precise proposals for the inspection and control of arms, and bring the absolute power to destroy other nations under the absolute control of all nations. Let both sides seek to invoke the wonders of science instead of its terrors. Together, let us explore the stars, conquer the deserts, eradicate disease, tap the ocean depths, and encourage the arts and commerce. Let both sides unite to heed in all corners of the earth the command of Isaiah to undo the heavy burden and let the oppressed go free. And if a beachhead of cooperation may push back the jungle of suspicion, let both sides join in creating a new endeavor, not a new balance of power, but a new world of law, where the strong are just and the weak secure and the peace preserved. All this will not be finished in the first 100 days, nor will it be finished in the first 1,000 days, nor in the life of this administration, nor even perhaps in our lifetime on this planet. But let us begin. In your hands, my fellow citizens, more than mine, will rest the final success or failure of our course. Since this country was founded, each generation of Americans has been summoned to give testimony to its national loyalty. The graves of young Americans who answered the call to service surround the globe. Now the trumpet summons us again, not as a call to bear arms, though arms we need, not as a call to battle, though in battle we are, but a call to bear the burden of a long twilight struggle, year in and year out, rejoicing in hope, patient in tribulation, a struggle against the common enemies of man, tyranny, poverty, disease, and war itself. Can we forge against these enemies a grand and global alliance, north and south, east and west, that can assure a more fruitful life
for all mankind. Will you join in that historic effort? In the long history of the world, only a few generations have been granted the role of defending freedom in its hour of maximum danger. I do not shrink from this responsibility. I welcome it. I do not believe that any of us would exchange places with any other people or any other generation. The energy, the faith, the devotion which we bring to this endeavor will light our country and all who serve it. And the glow from that fire can truly light the world. And so, my fellow Americans, ask not what your country can do for you, ask what you can do for your country. My fellow citizens of the world, ask not what America will do for you, but what together we can do for the freedom of man. Finally, whether you are citizens of America or citizens of the world, ask of us here the same high standards of strength and sacrifice which we ask of you. With a good conscience, our only sure reward, with history the final judge of our deeds, let us go forth to lead the land we love, asking His blessing and His help, but knowing that here on earth, God's work must truly... Anh Thông, anh đấu cái gì mà nó cháy dữ vậy anh Thông? Đấu cái gì mà cháy dữ vậy? Đầu gỡ ra cho nướng đến hai trái nãy nó nằm cắt ra luôn, cắt cái đầu ra luôn. Cắt hết hai trái rồi. Cho mấy người tiên anh thôi. Cái xài lâu. Mấy đứa nào đốt chứ anh đứng đâu. Rồi đây cũng uống rượu không vậy? Đó, lắm lắm cái này đã rõ rồi. Mấy cái ly lắm lắm. Cái dòng á. Hôm nay kiếm cho về. Cắt khẩu á, cứ cắt vô cắt khẩu. Ủa, thế là chơi gì nào? Bây giờ chơi cắt khẩu đây. Ra đây chơi nè. Không để muốn ra quay chạy ly. Bây giờ mặc áo mưa có anh Phúc là lục lộn đỡ chân luôn. Cầm này luôn. Bé có mấy kiếm cả. Nó đã anh hết từ nãy giờ. Hai cái này coi cái gì? Đâu sẽ chú không thay gì trời. Dạ không thay không thay. Không á. Thay gì đâu. Giờ ta sẽ học làm của cái chú bé xin tính. Mày như vậy hết chị trời. Cho một miếng hay chị đâu. Nào, anh cùng đi công việc luôn không? Người yêu Thái mà một Yêu rồi. Có yêu rồi mà chưa thấy thôi. Hai.
công khai tự chung người yêu. Ở Facebook cái tính năng công khai người yêu là bữa Đạt nói thằng này nhỏ này xong nó phải đi thằng kia quen luôn. Hai đứa mình nước cái bà luôn. Này. Không hả? Bắt tay ở đó chụp ảnh à? Anh tới đi. Ví dụ là em Nguyên chị, thằng Đạt Nguyên chị là nó phát hiện Facebook chị đang Nguyên hai người. Có thông báo trên Facebook. Thông báo mà. Cứ là bạn chung thôi. Có nghĩa chị đang công khai, chị đang Tôi yêu trong mối quan hệ với em gì đó. Nó phát hiện chị đang mối quan hệ với Đạt. Tào lao, Facebook tào lao. Đó. Không có đâu. Chị chừng khi mình kiểm tính năng thôi. Đừng có nói tối nay chị đang Facebook group mà là mình kiểm tính năng từ độc thân tháng qua hẹn hò. Nó hỏi hẹn hò với ai xong đi hẹn hò với chị Đẩm là. Đấy là có tự hai chứ. Làm gì Tự hai đâu. Không phải đâu, mới đó mình công khai á. Công khai xong cái có một người nó công khai với người đó nữa thì sẽ phát hiện ra thông báo người yêu của bạn cũng là thông báo gì luôn. Một giây trên bao nhiêu tỷ rồi? Ở đây nó này thử Nó mỗi tài khoản nó có mỗi ID khác nhau. Công khai chắc nói chung là mang tiền.